Chào mừng các bạn đã đến với review 3D hay. Ở cuối tập trước, Tần Trần đã dùng hạt giống ký sinh cùng sức mạnh của thanh liên yêu hỏa trấn áp xích viêm ma quân khiến gã không thể chống cự, liền chạy đến chỗ ma lệ rồi tẩu thoát. Sau đó, Tần Trần cùng với Khô Lâu Đà chủ không từ bỏ, nghĩ hắn chỉ còn một chút sức lực cuối cùng, không thể nào đi xa được. Quả nhiên đúng như dự đoán, ở phía xa cách mấy trăm dặm bình ngọc lóe lên, bên cạnh là ma lệ đi vào trong núi rừng. Sau khi di chuyển liên tục, xích viêm ma quân liền thở hổn hển nói, không thể được nữa. Bản ma quân đã tiêu hao quá nhiều sức lực, nhất định phải chìm vào giấc ngủ sâu ngay lập tức. Ma lệ thấy thế trả lời, vậy ta nên làm cái gì? Bởi lúc này hắn đã bị Tần Trần áp chế, hắn không còn tự tin với thân thể mình nữa. Xích viêm ma quân sắp không chịu nói lên tiếng, đầu óc heo, ngươi còn phải hỏi sao? Đương nhiên là lập tức rời đi, càng xa càng tốt. Ở cái bách chiêu chi địa này quá kinh khủng. Rồi gã lại nói tiếp, nhớ kỹ, bản ma quân lần này ít nhất phải nghỉ ngơi 1 năm mới có thể khôi phục chút sức lực. Trong vòng 1 năm ngươi đừng liên lạc với ta. Lời nói vừa dứt, bình ngọc mờ dần, biến thành một cái bình hoàn toàn bình thường, khí tức của gã cũng biến mất. Ở bên ngoài hang động cách xa ngàn dặm, Tần Trần cùng Khô Lâu Đà chủ đã tìm nửa ngày nhưng vẫn không thấy dấu vết, phải quay về hang động. Điều đó khiến Tần Trần lo lắng vô cùng, gai thật, lai để bọn chúng chạy thoát. Khô Lâu Đà chủ thấy hắn phiền muộn cũng trấn an nói, chủ nhân không cần lo lắng quá mức, thi triển ra linh hồn tịch diệt, cái này xích viêm ma quân ít nhất phải ngủ say 1-2 năm trở lên. Cho đến lúc đó, bằng thực lực của cậu, hoàn toàn có thể trấn áp hắn. Tuy vậy, khi thực lực càng được khôi phục, Tần Trần lại cảm thấy mình không đủ mạnh, vẫn còn quá yếu, chúng ta phải nhanh chóng lấy lại sức lực. Đột nhiên, hắn thấy cái gì lóe lên ở nắp quan tài phía trước, liền đi tới và nói, Phiêu Miểu cung. Khô Lâu Đà chủ ngạc nhiên, ý của chủ nhân là thôn thiên ma quân bị người ở đây bắt đi sao? Tần Trần vẫn đắm nhìn vào quan tài rồi nói, hơn 200 năm trước ngươi tới đây, quan tài yêu quái này hẳn là đã được che đậy. Vậy thì đúng rồi, quan tài một khi khép kín, trừ phi người ở bên trong thức tỉnh, chủ động mở ra, bằng không bình thường rất khó phá vỡ. Nhưng hiện tại nó đã được mở ra, chỉ có 2 khả năng. Một là hắn tỉnh dậy tự mở ra, hai là bị ai đó từ bên ngoài cưỡng ép mở ra. Tần Trần lúc này suy nghĩ đến việc người Phiêu Miểu cung bắt đi, nhưng hắn lại thấy dấu vết của phong cấm chi thủ, loại kỹ thuật xuất hiện ở kiếp trước. Theo như dấu vết đó, thời điểm quan tài mở ra đã gần 100 năm trước, hắn nghĩ mãi không ra nên lại thôi. Chỉ cần biết chủ huyết ma giáo đã không còn ở nơi này. 3 ngày sau, Tần Trần về Chiêu Thiên Thành, vừa bước vào cửa, hắn cười nói, chúc mừng Thuốc Vương viên chủ khôi phục tu vi võ hoàng. Thuốc Vương viên chủ sắc mặt rạng rỡ nói, lão thân liền biết, chút chuyện nhỏ này căn bản không gạt được Trần Thiểu ngươi. Tần Trần cười nhẹ đáp, nhìn viên chủ khí thế đầy người, xem ra không chỉ là võ hoàng bậc 8, hẳn không tầm thường. Hơn nữa Bắc Thiên vực chứ chắc có khả năng để tu luyện như vậy. Nếu như bản thiếu đoán không sai, thì viên chủ hẳn là đến từ Vũ vực phải không? Đến đây là hết tập 379 Võ Thần Chúa Tể. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.